Và hôm nay Phương có một cái clip về, nói chung là một cái clip vlog thì nó chuẩn hơn, nhưng mà do cái vấn đề mà Phương nói nó liên quan tới điện thoại nên Phương sẽ đưa cái clip này vào cái danh sách là điện thoại và công nghệ. Trước tiên nói về nội dung chính của cái clip ngày hôm nay thì Phương tính khoe cho các bạn coi. Đây, các bạn thấy gì không? Ta la la la. Các bạn thấy gì không? Đó, Phương mở khóa cho các bạn coi nha. Wow, wow. Rồi, không có dài dòng đối với không có dài dòng với các bạn nữa. Trên tay Phương đây là một cái điện thoại iPhone đời đầu tiên. Cái iPhone này ở trong nước mình nó hay có cái tên gọi là iPhone 2G, nhưng thực chất cái tên chuẩn quốc tế của nó chỉ có mỗi một chữ iPhone mà thôi các bạn. Đó. Và cái đang trên tay Phương có phiên bản là hàng Mỹ, máy quốc tế, dung lượng là 8GB ha. Đó, rất là tuyệt vời. Thì vì sao mà Phương có một cái vài vấn đề Phương nói về cái điện thoại này. Để có được cái điện thoại này trên tay phải nói là cả một cái vấn đề đối với Phương luôn á các bạn. Bởi vậy Phương sẽ làm cái clip này trước, rồi Phương sẽ làm một cái clip review đánh giá chi tiết về cái con iPhone 2G này sau, và kế đến là cái clip hướng dẫn các bạn chạy phần mềm cho con iPhone 2G. Và cái clip kế tiếp Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách unlock cho những cái điện thoại iPhone 2G còn bị khóa bởi nhà mạng AT&T của Mỹ. Cái iPhone 2G này lúc mà nó xuất hiện ra thị trường và nó có được ở Việt Nam thì toàn bộ những cái máy iPhone 2G này đều phân phối bởi Mỹ. Đó. Không, có nghĩa là điều ý Phương nói là nó được xách tay từ Mỹ thôi. Nó chỉ lúc đó nó chỉ có duy nhất một đường để xách tay về Mỹ thôi, đó là từ Mỹ về Việt Nam. Và cái nhà mạng mà được phân phối nó đầu tiên là cái nhà mạng AT&T của Mỹ luôn. Đó. Nên bởi vì vậy những cái máy iPhone 2G mà nó bị lóc là nó bị lóc bởi cái nhà mạng AT&T của Mỹ ha. Thì để kể cho các bạn nghe câu chuyện vui, nó cũng là cái nội dung của cái clip ngày hôm nay luôn đó các bạn. Thì về cái mảng mà điện thoại công nghệ á, và review á, thì Phương đã có một cái ý tưởng là Phương sẽ sưu tầm toàn bộ những cái thiết bị iPhone đời cũ, ví dụ như là iPhone 2G rồi nhảy lên 3G, 3GS, 4G, 4GS đó. Thì Phương sẽ cố gắng Phương kiếm được những cái điện thoại cũ đó, cũ nhưng mà nó vẫn hoạt động bình thường, nó vẫn lên nguồn bình thường, vẫn cảm ứng bình thường, vẫn sử dụng nghe gọi bình thường, để lúc đó review cho các bạn nó chi tiết hơn. Đó, giống như cái điện thoại trên tay 2G bây giờ hiện tại đang trên tay Phương. Các bạn nhìn cái mặt lưng nó hơi chày đúng không? Nhưng mà cái mặt trước của nó rất là tuyệt vời nha các bạn. Nè. Đó, cảm ứng sóng, tất cả âm thanh wifi đều rất là ổn định luôn. Đó. Bây giờ Phương kể cho các bạn nghe cái quá trình mà Phương săn được cái em 2G này nó như thế nào. Nó xảy ra nhiều cái tình huống dở khóc dở cười khi mà Phương có được cái iPhone 2G này trên tay. Phương có trở lại vấn đề là Phương đã có cái ý tưởng, đó là Phương sẽ cố gắng sưu tầm ở những cái thiết bị iPhone mà đời cũ để Phương trên tay, và Phương làm cái review theo cái kiểu cách của Phương, nghĩa là từ phần cứng cho tới phần mềm nó có những cái gì khác biệt. Cố gắng ví dụ như 2G rồi 3G, 3GS ở trên tay. Đó thì bây giờ cái bước đầu tiên là Phương sẽ kiếm cái iPhone 2G, và Phương phải nói là Phương phải kiếm tràn lan trên mạng luôn các bạn. Phương vào tất cả những cái trang hội, những cái trang mua bán chợ tốt, rồi Nhật Tảo, rồi những cái trang mua bán ở trên Face để kiếm nó. Thì các bạn biết là cái iPhone 2G này nó được ra mắt vào năm 2007, và tính tới thời điểm bây giờ là nó đã được mười mấy năm rồi. Để coi coi, 14 năm rồi. Thì để kiếm một cái điện thoại cũ chừng ấy năm mà sử dụng được cái chức năng còn tốt, vẫn còn zin thì rất là khó. Đa số search ra thì rất là có nhiều người bán, rất nhiều người bán.
các bạn bán nó bị hư cái này, nó bị hư cái kia, ví dụ như bị phù pin hay là bị liệt cảm ứng, rồi bị mất âm thanh, rồi mất sóng wifi, tất tần tật rất là nhiều lỗi. Thì với gặp những cái bài đó thì mình không thể là mình mua được. Thì mình có nói cái ý tưởng này của mình cho một cái cô bạn đó, nó cũng mua bán đồ điện thoại, nó cũng quen biết nhiều. Thì mình nhờ nó hỏi coi có ai không, thì bạn nó có. Nếu mẹ mình nhờ nó biết bao nhiêu lần luôn. Nhờ tới nhờ lui cứ quên hoài. Tới lúc mà nó mượn được người ta cái điện thoại trên tay các bạn, thì thay vì nó cố gắng nó đưa cho Phương để Phương làm clip xong rồi trả lại cho người ta, mẹ nó đưa cho bên báo, một cái báo công nghệ khác. Nó đưa cái nó mượn được cái điện thoại trên tay, mà trong khi cái ý tưởng đó mình nói nó lâu rồi nha. Mình cần cái dãy điện thoại vậy để mình lên làm clip review vậy đó. Tới lúc nó mượn được cái xong nó ưu tiên cho bên báo, rồi báo lấy cái clip đó lên làm một cái clip nói về series về cái điện thoại iPhone 2G mà vẫn còn zin. Bà cha nó quế thì cái chứ. Nó nhiều lúc khi mà mình cần những cái sự hỗ trợ của bạn bè các bạn, nó không bao giờ mà mình nhờ được ai. Bởi vậy muốn làm gì phải đích thân đi ra, đích thân đi tìm, đi mượn hay là đi mua thì thấy có lý hơn. Cái nhờ thì đéo thằng nào giúp được. Rồi cái chuyện đầu tiên đó là chuyện thằng bạn mình. Rồi cái chuyện kế tiếp là cái chuyện mà bắt đầu. Thì trong cái quá trình mà Phương search tất cả các trang mua bán ở trên mạng để đi kiếm cái con iPhone 2G này, thì Phương có vô được một cái group ở trên Facebook. Cái group này nó có tên là hội iPhone 2G. Thì mình tìm hoài không ai bán. Mà bán thì nhiều người bán cái giá trên trời lắm các bạn. Tại vì biết là nó cổ nhưng mà nó cổ thì nó vẫn có một cái mức giá cố định, thì vẫn có một cái giá mà phải nói là cái giá best, cái giá sàn mà các bạn chấp nhận được. Nhiều người rất là ảo tưởng về những cái thiết bị này, đưa ra những cái mức giá tào lao lắm. Thì tại vì mình đã hoạt động ở trong cái mảng điện thoại di động này nên mình cá nhân là mình thấy vậy ha. Còn nhiều bạn là có nhiều bạn ở khách quan ở cái phía cạnh là các bạn là người đam mê, các bạn mua, các bạn sưu tầm vì các bạn thích, các bạn mê những thiết bị này nên cỡ nào các bạn cũng mua, đó là khác, nó là một cái chuyện, một cái mảng khác nữa không. Trở lại khi mà Phương vô được cái group mà hội iPhone 2G đó, thì cũng rất là nhiều người bán, tuy nhiên cái mức giá không hợp lý. Rồi với lại là kế đến là những cái thiết bị, những cái sản phẩm nó không được ưng ý cho Phương lắm. Ví dụ như nãy Phương nói nó bị hư cái này kia, bị hư cái này một chút, bị hư cái kia một chút. Nếu vậy thì mình không có làm trên tay được, mình không có show diễn được hết tất cả các chức năng của cái điện thoại để làm clip được. Thì mình mới đăng bài, là mới hỏi là mình đăng bài vô cái group đó. Mình hỏi là không biết có bạn nào có còn một cái điện thoại iPhone 2G còn zin hay không, để có thể cho mình mượn, để có thể mình làm clip 1 trong 2 ngày thì gì đó mình trả. Thì có vài ông anh comment vô cái bài viết đó của Phương, nói hỗ trợ cho Phương mượn. Có một ông nào ở bên quận mấy tao Phương quên mẹ rồi, quận 4 thì phải, cho Phương mượn. Thì cái việc mà Phương là một người lạ, Phương cần cái sản phẩm đó để Phương mượn, Phương làm clip rồi xong Phương trả, thì khách quan mà nói là Phương là người lạ, không có quen biết gì hết. Thì Phương cũng ý định là nếu mà ai cho mượn thì chắc ý định của Phương là Phương cũng sẽ cọc tiền dằn chân cho người ta. Ví dụ như sau khi Phương làm clip xong thì Phương trả cái sản phẩm đó cho người ta, rồi Phương lấy tiền lại, hoặc là Phương sẽ cà phê chút đỉnh cho người ta. Ý Phương đang là vậy luôn đó nha. Thì liên quen được với có một cái ông, quen được cái ông đó trong cái group đó, ông ở quận 4. Bà mẹ nó anh em trao đổi vui vẻ nhau, hẹn ngày chuẩn bị ra lấy cái sản phẩm của ổng. Tới phút 90 các bạn, ổng nhắn tin, ổng nói với Phương: Phương ơi, nếu mà em mượn cái điện thoại của anh để làm clip như vậy thì em dằn cọc cho anh 5 triệu. Nếu mẹ mình nghe chữ 5 triệu mình muốn rớt cái điện thoại luôn các bạn. Tại lúc đó đọc tin nhắn của ổng trên điện thoại, há ơi, nghe mà nổi nóng điên máu thì chứ. Má, dằn cọc 5 triệu là mua được mấy cái luôn. Bực mình gì đâu. Mà ổng là dân mua bán, có nghĩa là ổng không phải chỉ có một cái điện thoại 2G đó, mà ổng có rất nhiều cái điện thoại 2G khác nữa, có nghĩa là có nhiều cái.
Éo mẹ, nó nhắn tin phút 90 phút nhắn tin vậy, bực bội. Nó thà phải chia nói còng triệu hay là 2 triệu. Ủa mình còn hợp lý với cái sản phẩm đó, mình thấy hợp lý. Ủa kêu mà dằn cọc 5 triệu. Ủa dằn cọc 5 triệu cái tới lúc Phương làm xong clip, Phương gọi điện thoại ổng để trả lại máy, chắc hỏi nghe quá. Thì đó là cái mà câu chuyện vui khi mà trong cái quá trình mà Phương săn cái em 2G này. Chuyện thứ nhất là nhờ thằng bạn cũng như không, nói chung là cũng chả giúp được mẹ gì. Thứ hai là nhờ cộng đồng mạng, nhờ anh em trong group đam mê, cũng không thiệt thà giúp gì. Thì bởi vậy Phương cứ nưng ná. Phương nói là thế nào Phương cũng sẽ tìm được cái điện thoại ưng ý. Thì cũng trong cái group hội iPhone 2G đó luôn, bỗng một ngày đẹp trời có một ông bạn, ông đăng vô group 2 con iPhone 2G. Một con á, thì bị cái màn hình lem, xài mọi chức năng ok hết luôn, chỉ bị lem một chỗ nhẹ trên cái màn hình đó thôi. Còn một con á, là nó bị treo ở màn hình ATI, treo cáp dĩa các bạn, treo ở chế độ recovery á, mà còn zin luôn. Má Phương đọc cái bài đó, má Phương thực rồi nó nôn nao liền, gọi điện thoại cấp tốc liền. Phương sẽ bấm bụng Phương mua cái con mà bị treo ở màn hình recovery á. Tại vì theo kinh nghiệm của Phương là Phương biết cái con đó nó bị lỗi phần mềm. Một là nó bị lỗi phần mềm, còn hai là nó bị lỗi phần cứng luôn, hên xui mà. Mà lúc đó ông bạn đó ổng rao với một cái giá Phương nói khỏi trả luôn các bạn. Ổng rao 2 con, hình như là một con là, nói chung ổng rao giá 2 con đó, mỗi con với giá là tầm ở cái mức là 500.000. Phải nói là cái máy có sao là ổng rao đúng vậy luôn. Phương gặp nó cái rớp rẽn giao dịch xong về. Phải nói là lần đầu tiên mà trong đời Phương gặp một cái người mà mua bán mà nó, cái thứ nhất là có sao nó vậy, cái thứ hai là dứt khoát, và cái thứ ba là rất là nhanh gọn lẹ, không có chảnh chẹ, không có dòng do em ơi vậy em ơi ABC vậy, em ơi anh bán rồi, em ơi vậy, hay là em ơi cái máy nó vậy. Không nha các bạn. Lần đầu tiên Phương gặp được một cái ông bạn mà bán cái điện thoại mà nó nhanh gọn như vậy luôn á. Và về Phương ách phay với thằng cha này, thì thằng cha này đó là chuyên săn lùng những cái thiết bị điện thoại đồ cổ các bạn. Những cái điện thoại cổ cũng có, mới cũng có, nhưng mà đặc biệt là những cái điện thoại cổ của ổng bán á, nó rất là nhìn nó rất là mới các bạn. Không biết săn làm sao á, kiếm được những cái điện thoại cổ nhưng mà trên tay, khi mà trên tay nhìn nó rất là mới, đã lắm đó. Thì cuối cùng Phương ra Phương chốt cái cây mà iPhone 2G mà bị treo cáp dĩa, treo ở chế độ recovery của ổng. Về Phương tiến hành Phương chạy phần mềm lên các bạn. Cuối cùng lên, nhưng mà có điều lúc chạy tiến hành phần mềm lên, bỏ sim vô ATI thì cái máy này nó bị lock. Và Phương check ra thì khỏi cần check nữa các bạn. Ở cái thời điểm đó thì cái điện thoại iPhone 2G nó chỉ lock duy nhất bởi một nhà mạng thôi, đó là nhà mạng AT&T của Mỹ. Và Phương gửi mail liên hệ với nhà mạng AT&T để mở khóa cho cái điện thoại của Phương. Và cuối cùng cái điện thoại iPhone 2G của Phương nó đã sống dậy, và nó bây giờ là thành máy quốc tế, bỏ sim vô xài bình thường, tuyệt vời đó, rất là đã. Và chính xác cái con máy này trên tay của Phương chỉ có giá 500.000. Nói chung số cũng hên các bạn, số săn đi tìm cái con iPhone 2G này với cái giá này phải nói là tuyệt vời luôn. Cái giá không tưởng mà cái máy còn zin từ A từ đầu chí cuối. Và bây giờ sau khi mà nó về tay Phương chạy phần mềm lại cho nó sống dậy bình thường, và Phương gửi mail cho nhà mạng AT&T để tiến hành unlock nó thành máy quốc tế đó. Bây giờ bỏ sim vô là xài một cái máy bình thường đó. Thì làm cái clip này để chia sẻ các bạn cái quá trình mà Phương có được nó trên tay. Và kế đến là Phương sẽ giới thiệu các bạn những người mà đam mê những cái điện thoại cổ, những cái thiết bị của iPhone, của Apple đời đầu á, thì Phương sẽ giới thiệu các bạn cái hội iPhone 2G này.
Và kế đến nữa là Phương sẽ để cái thông tin Facebook của cái ông bạn mà bán cho Phương, cái ông bạn mà bán cho Phương cái điện thoại 2G này ha. Phương sẽ để cái thông tin Facebook của ông đó trên dưới mô tả với lại số điện thoại, để cho những ai mà không phải đam mê, ngoài đam mê những cái thiết bị iPhone, những cái thiết bị Apple đời cổ, hoặc là các bạn cần tìm những cái điện thoại cổ ví dụ như là Nokia, Samsung hay là Motorola hay là Sony Ericsson, các bạn đam mê những cái thiết bị mà nó đã nổi đình nổi đám một thời. Ví dụ như Nokia thì các bạn có chiếc lá 7610, Samsung thì các bạn sẽ có được cái gì ta, cái gì một thời đình đám của Samsung ta. Con Samsung á, Phương ấn tượng nhất lúc mà ở cái thời mà điện thoại mới phát triển á, là cái con điện thoại A800 thì vậy, là nó là nắp bật vỏ sò. Và cái Sony Ericsson á, thì Phương ấn tượng với cái đúp, cái dòng đúp với các bạn, cái dòng mà Sony Walkman á. Còn mà cái dòng mà Sony mà chuyên chụp hình là dòng K, lúc đó là K800, K810, K850. Trời ơi, nó tuyệt vời lắm các bạn. Và Motorola thì Phương thích nhất cái dòng V3, nhưng mà là V3X của Mỹ á các bạn. Cái con V3X của Mỹ các bạn cầm nó đã lắm. Nó bự hơn con V3i một chút xíu, nó dài hơn con V3i một chút xíu. Đó. Nói chung là những cái thiết bị mà một thời lẫy lừng á, khi mà các bạn bây giờ các bạn cầm lại trên tay, các bạn cảm giác nó rất là đê mê, phê lắm. Rồi thì clip tới đây là hết ha, chia sẻ các bạn một chút xíu kinh nghiệm vậy thôi. Phương sẽ để thông tin của cái ông bạn bán những cái thiết bị, những cái điện thoại cổ đó cho các bạn có nhu cầu các bạn liên hệ ha. Và cái clip ngày hôm nay, ngoài cái chuyện mà kể những cái chuyện ngoài lề khi mà để có được cái con iPhone 2G này trên tay á, thì Phương đồng thời là cũng giới thiệu các bạn ở cái tập kế tiếp Phương sẽ review cái điện thoại iPhone 2G này ha. Và cái tập kế tiếp sau khi review xong, Phương sẽ làm cái tập là hướng dẫn các bạn chạy phần mềm cho cái con iPhone 2G đó. Và sau cái tập mà chạy phần mềm iPhone 2G xong, Phương sẽ hướng dẫn cho các bạn cách gửi mail cho nhà mạng AT&T để tiến hành unlock những cái thiết bị điện thoại iPhone đời cũ ha. Ví dụ như các bạn mua một cái iPhone 2G bị lock, 3G, 3GS, 4G, 4S bị lock, các bạn bị lock bởi nhà mạng AT&T của Mỹ, các bạn muốn tiến hành unlock như thế nào ha, thì Phương sẽ làm một cái clip hướng dẫn cho các bạn như vậy đó. Còn ngoài ra bây giờ hẹn gặp lại các bạn ở cái clip review iPhone 2G. Còn bây giờ xin chào.